Nếu mà mấy anh mấy chú mình còn một cái máy hàng mít đa năng về để mình tập hàng, mình làm lặt vặt trong gia đình nè, mình đi làm tiền chế, làm biển quảng cáo, hàng nhà, hàng cửa mà mình hàng được trên sắt dày, sắt mỏng, tôn mỏng, kẽm và vật liệu inox á, thì tham khảo dùm em cái mẫu Seiko Mix 250. Giá hiện tại Vân đang sale cực kỳ là rẻ luôn, trọn bộ còn với giá là 1.390.000 đồng thôi, bao ship ha, bảo hành 3 năm. Tới nơi thì mình cứ việc lấy máy ra, mình kiểm tra, mình thử máy, ok ý hết rồi mới đưa tiền cho bạn giao hàng dùm em. Còn nếu mà mình không biết sử dụng máy á, thì cứ gọi điện trực tiếp hoặc là kết nối qua Zalo á, để có gì em Vân hướng dẫn cho cả nhà mình xài. Còn đổi trả thì trong vòng 15 cho đến 20 ngày nếu máy nó lỗi kỹ thuật. Còn về lâu về dài, máy có vấn đề gì thì cứ cho em lại cái số điện thoại ban đầu mà mình đặt mua hàng, rồi em sẽ nhờ mấy bạn bưu điện ha. Nghĩ như mình lấy máy bảo hành, mình không cần phải chạy đi ra bưu điện mình gửi máy lên cho em Vân đâu. Thì theo máy là nó sẽ có cho em là một cái bộ dây súng hàng mít nè, một bộ dây kìm hàng kẹp mát, một búa trà sỉ và một mo hàng cầm tay. Quà tặng thì em sẽ gửi đến cho cả nhà mình là một cuộn hàng loại thuốc nè, rồi một cái kính đeo điện tử nè, 2 chụp khí và 5 bếp hàng, và em sẽ bỏ kèm thêm quy hàng để về mình test máy nha. Và đây là cái dòng Seiko Mix 250 của em, thì trọng lượng máy không thì nặng tầm khoảng 3,3 3,4 kg, đủ để mình đi làm. Thiết kế máy thì chống giật, tiết kiệm điện, dễ hàng ha. Ở phía trên thì nó sẽ có cho em là một cái tay xách gập lên gập xuống nè. Hai bên hông khi mà mình gỡ cái nắp máy lên thì nhà hãng người ta sẽ làm cho mình là một cái khung trống để mình gắn cái cuộn dây vào máy và khi mà mua máy là em Vân sẽ gắn luôn cái cuộn vào trong để về nhà mình thao tác cho nó nhanh. Còn những anh những chú nào không có yêu cầu thì em sẽ để riêng lẻ cái cuộn nó ra bên ngoài rồi về nhà mình tự lắp vô nha. Còn cái mặt còn lại thì nó sẽ có cho em là một cái khay để thoát nhiệt ra bên ngoài nè, kiểu như là khi mà mình hàng nóng hơi nóng nó thoát được ra bên ngoài, giúp máy của mình nó sẽ bền với lại ổn định hơn. Còn ở đằng sau thì nó sẽ có cho em là một sợi dây nguồn bằng đồng, rồi cánh quạt tản nhiệt nè, công tắc bật mở máy nè, mã số series của máy, con ốc tiếp mát điện mà mình sử dụng là điện gia đình, điện 220V dùm cho em. Còn mặt trước thì nhà hãng người ta sẽ thiết kế cho em là có hai cái núm để mình điều chỉnh, một núm điều chỉnh độ ngấu và tốc độ ra dây, núm còn lại để mình điều chỉnh dòng hàng to nhỏ nè. Dòng hàng lên hết mức thì được 250A. Và đây nó sẽ có cho mình một cái nút menu để mình bấm chuyển chế độ Latix nè, hàng quy là MMA, hàng mít cuộn 0.8, hàng mít cuộn 1.0 ha. Rồi có chế độ ra dây nhanh nữa. Khi mà mình muốn hàng ở tính năng nào thì chỉ cần cho cái đèn xanh nó dừng lại tương ứng ở từng tính năng mà mình muốn hàng là được. Và máy của mình là nó đang hàng quen, tại vì đèn xanh nó nằm ngay chữ MMA chuyển xuống cái chế độ hàng mít cuộn 1.0 đi thì mình sẽ bấm vô nút menu, bấm sao mà cho đèn xanh nằm ngay chữ Bluetooth 1.0 dùm em là mình đang hàng cuộn hàng mít cuộn 1 ly nhé. Và phía dưới thì thiết kế 3 cổng cắm riêng biệt, cổng dây hàng mít nè, dây kìm hàng, dây kẹp mát nó riêng biệt hết nên mình thao tác rất là dễ dàng luôn. Và ở chế độ hàng mít thì cái dây kẹp mát lưu ý dùm cho em, cắm như vào cái cọc dấu cộng ha thì máy của mình nó mới bắt mát được. Đó, máy thì nó chỉ có vậy thôi, trọn bộ là 1.390.000 đồng, quá là rẻ luôn. Nếu mà quý cô chú anh chị mình có quan tâm thì cứ nhấc máy lên alo cho em nha. Số điện thoại Vân sẽ để trên góc màn hình. Còn địa chỉ của em thì ở số 426 đường Tô Ngọc Vân, phường Thạnh Xuân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Anh chú nào có còn địa chỉ bên em thì mình ghé tới trực tiếp để mình xem và mình tự máy ok ý hết thì ủng hộ cho em nha. Rồi bây giờ là em Vân sẽ mang cái mẫu Mix Seiko 250 này đi hướng dẫn cách lắp cuộn và hàng chi tiết cho quý cô chú anh chị mình cùng theo dõi. Đầu tiên là em Vân sẽ hướng dẫn cho cả nhà mình cái cách lắp cuộn dây hàng loại thuốc vào máy nó như thế nào ha. Thì mấy anh mấy chú mình gỡ cái nắp máy lên dùm em. Đó, ở đây là nó sẽ có những cái con ốc này, mình gỡ hết ra dùm em ha. Mình gỡ ra như thế nào thì một xíu nữa mình nhớ mình lắp lại y như cũ dùm cho em Vân. Đó, ở đây là nó sẽ có cho mình làm một cái con ốc này, mình nhấn vô dùm em ha. Rồi mình xoay ngược chiều kim đồng hồ thì tự động là nó sẽ bung ra nè. Đó, gỡ cái bánh răng tròn ra dùm em ha, là nó chỉ có vậy thôi. Rồi em sẽ lấy cái cuộn dây ra. Thì khi mà em có cái cuộn dở nè, em sẵn lấy ra em hướng dẫn luôn ha. Và khi mà mình gỡ ra một cái cuộn dây thì nó sẽ bị cong cái đầu như thế này. Mình cắt bỏ đi cái đầu bị cong ha. Chứ mình đừng có tiếc, chứ mình cứ để vậy là khi mà nó ra nó bị mắc kẹt ngay cái chỗ cái đầu súng Rồi ở đây nè có một cái cần trục ha, mình gạt nó xuống nè, thanh chắn ngang, mình gỡ nó lên. Thì ở đây bánh răng của mình nó sẽ có hai mặt, là cái rãnh là 0.8 và cái rãnh là 1.0. Thì cái rãnh 1.0 bao giờ nó cũng sẽ nằm ở ngoài hết. Và cuộn mà em đang sử dụng là cuộn 1 ly ha. Một tay mình giữ cái cuộn dây và cái chiều cuộn dây là mình sẽ cho nó nằm ở phía dưới dùm cho em ha. Đó, mình gắn vào cái cần trục dùm cho em nè. Ở đây là mình sẽ cho cái dây luồn vào cái ống lò xo dùm cho em Vân nha. Rồi mình dùng tay mình đẩy nó qua. Thì ở trong đây là nó sẽ có cho mình là một cái ống lò xo nữa. Mình dùng tay mình đẩy cho nó qua luôn nha.
tay lúc nào là mình cũng phải trong cái tư thế là mình giữ cuộn dây. Mình không có giữ là cuộn dây của mình nó dễ bị bung lắm ha. Đó, khi mà nó dây nó ra đầu súng tầm khoảng 3-4 xiên thì mình dừng lại dùm cho em. Đó, thanh chắn ngang nè, mình cho nó xuống nha. Rồi cái còn trục nè, mình xỉ gạt nó lên dùm cho em. Rồi mình siết vừa lại dùm em thôi, mình đừng có siết chặt quá mà cũng đừng có lỏng quá thì dây của mình nó không có yếp xuống, nó không có ra dây được, mà chặt quá thì dây của mình nó bị bó, nó cũng không có ra được nha. Mình cho nó vừa vừa dùm em là ok. Rồi ở đây nè, nó có một cái nắp chụp màu đen nè, mới nãy mình tháo ra thì bây giờ mình gắn lại dùm cho em Vân nhé. Ở đây mình chỉ cần cho nó vô cái khớp dùm em, rồi mình xoay theo chiều kim đồng hồ, vậy là xong rồi ha, cực kỳ là đơn giản luôn. Bật công tắc máy lên dùm em. Cái dây súng hàng mít đó cả nhà thì mình sẽ luồn vô nha, mình luồn vô trong cái sợi dây lõi thuốc nó thò ra nè. Đó, làm như em Vân là ok nha. Rồi mình sẽ vặn lại cho nó vô khớp ha, siết chặt nó lại. Ở đây có một cái dây tín hiệu nè, mình gắn vô đây dùm em. Rồi siết lại dùm cho em Vân ha. Thì công suất là mình sẽ vặn lên cao hết mức nè, tốc độ ra dây mình cũng sẽ cho nó cao lên hết mức dùm cho em Vân luôn. Rồi cái sợi dây thì mình sẽ cho nó thẳng hoặc là mình để dạng hình tròn dùm em, thì khi mà mình bóp dây ra thì nó sẽ ra dễ dàng hơn ha. Đó, gỡ dùm em cái chụp khí nè. Rồi cái bíp hàng mình gỡ ra dùm em. Thường là cái bíp hàng nó sẽ bị cứng á, mình lấy cây kìm nha, mình kẹp ở trên cái đầu nè, rồi mình vặn nó ra. Rồi cả nhà mình làm thêm một cái thao tác nữa là bấm vô nút menu, bấm ha, bấm làm sao mà cho đèn đỏ nè, nó nằm ngay chữ fast switch thì dây của mình nó sẽ chạy ra nhanh hơn bình thường nha cả nhà. Đó, bây giờ là em Vân sẽ bóp cò súng nè. Khi mà mình bóp thì dây cuộn dây của mình nó sẽ xoay ra như thế này. Đó, mình cứ bóp ha, bóp đến khi nào mà dây nó thò ra khỏi đầu súng thì mình ngưng lại dùm cho em Vân. Rồi dây nó ra tầm khoảng 3-4 xăng á thì mình sẽ gắn lại dùm em là cái bíp hàng. Gắn cái chụp khí lại dùm em ha. Chụp khí là mình chỉ cần đẩy nó vô vậy là xong nhé. Lấy cái dây kịp mát mình cắm vô dùm em vào cái cọc dấu cộng. Cả nhà mình lưu ý dùm em ha. Em Vân sẽ hàng ở cái chế độ hàng mít đầu tiên nên là mình lưu ý nè. Đó, bấm về cái chế độ mà hàng mít 1.0 là cho đèn xanh nằm ngay chữ Flush 1.0 dùm em là ok. Ở chế độ hàng mít thì đầu tiên là em Vân sẽ hàng kết nối trên hai cái thanh sắt hợp mỏng nha. Thì sắt này dày tầm khoảng 1,1 ly, 1,2 ly thôi cả nhà. Thì em Vân sẽ điều chỉnh cái dòng hàng về mức tầm khoảng là 120 nhé. Rồi ở đây là cái độ ngấu nè, và tốc độ ra dây thì em Vân sẽ điều chỉnh về mức là 18. Rồi ok nhé. Em bon hai đầu để cố định lại nha cả nhà. Rồi bây giờ là em hàng nhé. Nó hàng rất là dễ luôn cả nhà.
Mình chỉ cần bóp nhả cò xuống thôi là mình có ngay một cái mối hàng nha. Kiểu như là khi mà Yên Vân hàng mít á, là Yên Vân hàng là chỉ có muốn hàng luôn, không có muốn mà ngưng đâu cả nhà. Hàng kiểu như cảm giác là bị ghiền luôn á. Thì đối với cái mối hàng mít á, thì nó sẽ có một cái lớp bụi nó bám ở phía trên thôi ha. Đây mối hàng trên hai cái thanh sắt hợp mỏng của em nha cả nhà. Đó, mối hàng nhìn rất là đẹp luôn. Mối hàng không dùng khí, hàng gì còn gì bằng nữa cả nhà. Đó, rất là ok và chắc chắn luôn nha. Rồi, bây giờ là em Vân sẽ chuyển sang hàng ở trên hai cái miếng inox nha. Và em vẫn sẽ sử dụng cái cuộn dây mà em tặng á, để em hàng ở trên hai cái miếng inox. Hàng thì nó vẫn hàng được đó cả nhà, nhưng mà nếu mà mình muốn đẹp á, mình sẽ sử dụng cái máy mài, mình mài sơ lại cái mối hàng và phủ thêm một cái lớp sơn bóng giùm em nữa, thì nó sẽ ok hơn nha. Và em vẫn sẽ giữ dòng hàng là 120 dùm cho em. Rồi bây giờ là em hàng nha, em vẫn tiếp tục em hàng bon nhé. Rất là dễ hàng luôn nha cả nhà. Mối hàng nó đỏ Âu luôn ha. Đây, mối hàng trên hai cái miếng inox của em nha cả nhà. Đó, muốn đẹp thì mài sơ lại giùm em ha, thì nó sẽ rất là ok này. Đó, mối hàng inox gì còn gì bằng nữa nha cả nhà. Rồi, bây giờ là em Vân sẽ chuyển sang hàng ở trên hai cái thanh sắt dày nha cả nhà. Sắt này thì dày tầm khoảng là 5-6 ly gì đó ha. Rồi em sẽ điều chỉnh dòng hàng về mức tầm khoảng là 200. Này em điều chỉnh về mức tầm khoảng 19 nha. Tốc độ ra dây á là ok nè. Đối với sắt dày á, thì em Vân sẽ hàng kéo. Hàng rất là ngọt luôn nha cả nhà. Hàng mà cảm giác như là nó bắt mát rất là nhạy luôn. Rồi bây giờ là em sẽ kiểm tra cái mối hàng trên hai cái thanh sắt dày. Đây, mối hàng trên sắt dày 5-6 ly của em ha. Mối hàng rất là ngấu đều và đẹp luôn nha cả nhà. Đây là mối hàng em Vân hàng cơ bản gì cũng rất là ok ha. Rồi ở chế độ hàng mít đó thì em sẽ thử thách là hàng ở trên cái khe hở nha. Em sẽ cho hai cái miếng sắt này nè, nó có một cái khe hở, và sau đó là em hàng đắp trên cái khe hở ấy, là coi thử là máy của mình nó có đắp ok không ha. Thử thách cùng em Vân nhé. Bây giờ là em sẽ tạo khe hở trước nha cả nhà. Em bên cho mình điều chỉnh dòng hàng nhỏ lại giùm em nha, để tầm 120. Tốc độ ra dây về mức là 18.
Đây nha cả nhà. Đây là sắt là nó có khe hở nè. Đó, bây giờ là em Vân sẽ hàn đắp trên khe hở này nha. Rồi, thử thách bắt đầu nha cả nhà. Hàng rất là ok luôn nha cả nhà. Rồi bây giờ là cùng em Vân kiểm tra mối hàng nè. Cái này em để dòng hàng 120 á. Em cảm thấy là nó hơi mạnh á, mình để xuống tầm khoảng là 101 thôi là em thấy là hàng ok ha. Đây, thử thách hàng ở trên cái khe hở thành công nha cả nhà. Đó, khe hở cũng rất là rộng này, hàng đắp rất là ok luôn. Rồi, cuối cùng là em Vân sẽ chuyển sang cái chế độ hàng que ha. Rồi mình bấm này, bấm nút chuyển về cái chế độ MMA dùm em, cho đèn xanh nó nằm ngay chữ MMA là ok nè. Rồi mình cắm cái dây kìm hàng vô ha. Thì ở chế độ hàng quy á, em sẽ hàng ở trên cái sắt dày 5-6 ly này ha. Em sẽ sử dụng cái đũa hàng 3 ly 2. Đây là cái đũa hàng 2 ly rưỡi nè, còn đây là cái đũa hàng 3 ly 2. Đó, em sẽ thử hàng trên cái que hàng 3 ly 2 nha. Rồi dòng hàng á, mình cho nó về mức tầm khoảng là 210 dùm em nha. Wow, máy bắt mát rất là nhạy luôn, hàng khỏe lắm cả nhà ơi. Rồi, cả nhà nhìn thấy nè, mối hàng đỏ ngầu luôn ha. Đây, mối hàng còn gì bằng nữa cả nhà, rất là trắng sáng luôn, rất là ngấu. Em chưa có vệ sinh gì hết ha. Đó, một cái máy hàng giá rẻ mà hàng lại rất là ok luôn. Đó, rồi em Vân xin được kết thúc video tại đây nha.